Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau làm món sườn chai chiên sả ớt. Món ăn đơn giản nhưng lại rất kích thích vị giác và vô cùng bắt cơm nha. Sườn chai dai dai, thấm sốt, vị mặn ngọt hài hòa, sả ớt thơm cay hấp dẫn lắm luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Trước khi thực hiện thì mình mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để tiện chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình băm tỏi nhỏ ra nha, khoảng 3 tép tỏi nha các bạn. Mình băm thêm vài trái ớt nữa. Nếu có ớt sừng thì các bạn sử dụng ớt sừng sẽ ít cay hơn và cho màu sắc đẹp hơn ha. Kế đến là sả, mình đập dập ra rồi mình băm nhỏ ra luôn. Món này mình dùng sả nhiều mới ngon nha các bạn. Băm xong thì mình được khoảng nửa chén sả nè. Sườn chay thì mình sử dụng loại sườn này nè. Mình mua ở chợ người Việt ở Mỹ đó. Còn nếu ở Việt Nam thì rất là dễ tìm mua rồi nha các bạn. Mình ngâm sườn khoảng từ 40 phút đến 1 tiếng nha. Khi thấy sườn đã nở mềm rồi á, thì mình vắt xả nhiều lần nước cho sạch ha. Xong rồi các bạn vắt thiệt là ráo nước ha. Mình cắt ra làm đôi nè, thành miếng vừa ăn như thế này. Tiếp theo mình sẽ chiên phần sườn này. Cho dầu vào chảo. Khi dầu vừa nóng á, thì mình cho sườn vào chiên. Mình chiên với lửa vừa nha các bạn. Rỡ cho vàng hai mặt ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra để cho ráo dầu nha. Bước cuối cùng nữa là xong, nhanh lắm các bạn. Mình cho dầu vào chảo khoảng 2 muỗng canh dầu. Và mình cho sả vào trước nè. Vì sả nó hơi lâu vàng đó. Mình trộn đều khoảng 1 phút sau thì mình tiếp tục cho tỏi vào. Khi thấy gần vàng thì mình cho ớt vào sau cùng. Xào đều lên. Và bây giờ mình tạm tắt bếp và mình lấy bớt ra phân nửa sả để chút nữa hoàn thành món ăn đó mình mới cho vào nha. Như vậy sẽ giúp món ăn bắt mắt hơn, đồng thời hạn chế việc sả nó hút hết phần gia vị rim sườn đó các bạn. Mình nêm gia vị gồm có 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê dầu hào. Nếu ăn chay thì các bạn dùng nước mắm chay, bột nêm chay và mình bỏ qua dầu hào nha. 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tương ớt, 1 muỗng cà phê dầu màu điều cho món ăn có thêm màu sắc bắt mắt. Nếu không thích thì mình không dùng cũng được nha các bạn. Bạn nào dùng được bột ngọt thì mình cho thêm một chút xíu cho đều vị ha. Và mình thêm vào 3 muỗng canh nước, khuấy đều và mình tiếp tục mở bếp trở lại. Mở lửa nhỏ cho hỗn hợp sôi riu riu khoảng 30 giây rồi mình cho sườn đã chiên vào. Trộn đều lên cho sườn nó áo đều gia vị. Rồi mình rim sườn khoảng 1 phút nha. Sau đó thì mình cho lượng xả phi còn lại lúc nãy vào. Trộn đều lên một lần nữa cho xả ớt áo đều xung quanh miếng sườn là được. Xong rồi mình tắt bếp luôn. Với một ít thời gian vào bếp mình đã có món sườn chay rim sả ớt thơm ngon và hấp dẫn, lại rất nhanh gọn nữa phải không nè các bạn? Mình cho ra đĩa và dùng cơm thôi các bạn ơi. Bạn nào đã từng ăn sườn chay rồi thì biết, sườn dai dai ăn rất là thích luôn, nhưng vẫn có độ mềm dễ ăn, với lượng gia vị mặn ngọt vừa phải, thơm lừng mùi xả đặc trưng rất là hấp dẫn, cay nhẹ của ớt nữa rất là bắt cơm luôn nha. Tuy là món chay nhưng hương vị không thua gì món mặn đâu các bạn. Ăn cũng dễ ghiền lắm đó. Tiện cái là mình mua sườn chay nhiều để dùng dần, khi nào cần thì có, vì thực phẩm khô nên mình không sợ hư. Và sườn chay chế biến được rất là nhiều món luôn đó các bạn.
Chúc các bạn vui và ngon miệng với bữa cơm gia đình nhé. Nhớ bấm nút đăng ký và bấm biểu tượng cái chuông để xem những video nấu ăn mới nhất của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.